Hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Sò đây. Hello mọi người. Chà, hôm nay thì đang có đợt bão số 4 đổ bộ vào Việt Nam mình. Dù mình ở Hồ Chí Minh và mình không có thấy là có nhiều ảnh hưởng quá là nhiều của cơn bão, nhưng mà mình hy vọng là những bạn nào mà ở những cái nơi mà bão đi qua thì có thể bình an. Mình mong là như vậy thôi. Ok, video hôm nay của mình thì sẽ là một video vẽ tranh. Thật ra thì các bạn nhìn và cũng như là những cái video của mình cảm thấy là mình vẽ rất là ổn, mọi thứ nó rất là trơn tru, mượt mà, đúng không? Nhưng mà thực tế ra mà nói thì nếu như mà liệt kê 1001 cái lỗi sai khi mà mình vẽ tranh thì chắc chắn là ít nhất cũng sẽ có 5-6 lỗi sai ở trong cái tranh đó. Và dĩ nhiên là nhiều bạn là đôi khi là sẽ không có biết được, tại vì các bạn cảm thấy là trời ơi, bà này bà kiểu vẽ tranh nó êm ru mà không sai sót gì hết trơn. Nhưng mà không đâu, mình là cái người vẽ nào mà mình biết là ở bên trong tranh của mình nó sẽ sai sót những phần gì. Và hôm nay thì mình sẽ cho các bạn thấy là mình cũng như các bạn thôi, mình cũng đã gặp những cái lỗi này khi mà mình vẽ tranh. Let's go. Cái điều đầu tiên chính là khi mà mình bắt đầu vào vẽ tranh, thường hay bí ý tưởng, bí idea lắm các bạn, thực sự luôn. Cái việc mà mình lướt Pinterest trước khi mà mình vẽ tranh, hoặc là mình lướt Instagram trước khi mình vẽ tranh là một cái việc nó quá là bình thường luôn á. Kiểu như là trời, không biết mình nên vẽ cái gì đây, và mình phải đi kiếm cái nguồn cảm hứng ở đâu để mình có thể vẽ đẹp. Việc đầu tiên lúc nào cũng vậy, lướt Instagram, lướt Pinterest, lướt Facebook để kiếm một cái nguồn cảm hứng nào đó là một việc mà rất là thường ngày mình hay làm luôn á. Sau khi mà mình có cái idea, cái ý tưởng rồi thì một cái điều quan trọng nữa chính là mình phác thảo. Mình có vẽ được hết tất cả những cái idea ở trong đầu mình ra hay không là một chuyện, mà mình vẽ ra nó có đúng theo cái ý đồ của mình hay không lại là một chuyện khác nữa. Cơ bản là lúc phác thảo thì thích vẽ cái gì thì vẽ cái đó thôi, và thường không có suy nghĩ quá là nhiều. Nhiều khi là phác thảo nó sẽ có những cái nét sai và những cái nét đúng, hoặc là có những phần nó chưa được đẹp lắm, nhưng mà mình đôi khi mình sẽ lười sửa, lười tẩy lười xóa, cho nên là mình vẫn để y nguyên như vậy luôn. Và khi mà mình mắc một cái lỗi sai mà mình không chịu giải quyết hậu quả liền thì nó sẽ dẫn đến là một cái bức tranh lúc mà mình scan lên á thì nó không có được đẹp và nó không có được đúng. Và tới khi mình tô màu xong, mình hoàn thiện xong rồi mình nhìn lại thì mình sẽ cảm thấy là cái tranh của mình nó không có được đẹp như mình mong muốn á các bạn. Và một cái bức phác thảo khi mà mình có quá là nhiều thứ mà mình nhồi nhét vào, và cũng như là mình đã phác thảo rất là bừa bãi, thì khi mà mình scan nét á thì nó cũng sẽ rất là phiền phức. Các bạn có thể thấy cái bức tranh của mình đây, mình đã phải dùng cái bút line nét để mình có thể làm rõ được những cái đường nét nào mình sẽ lấy ở trên tranh của mình đây. Và cũng như là mình phải lược bớt đi một số những cái phần tóc rối để mà mình có thể nhìn rõ ràng hơn cái chi tiết và cũng như là cái body của nhân vật này kia, để có thể hạn chế những cái phần lỗi sai sót khi mà mình đưa lên tranh. Do là nó rối như vậy cho nên là đôi khi là khi mà mình scan nét xong thì cái bản scan của mình nó cũng sẽ không có được gọi là chính xác hoàn toàn như 100% cái bức tranh mà mình sketch ra ban đầu. Cái phần sai sót nó sẽ rơi vào cái phần đầu tiên là từ ý tưởng cho đến phần sketch nè, sau đó thì từ phần sketch đến phần scan, và sau đó nữa thì sẽ đến phần scan sang phần tô màu, và cuối cùng hoàn thiện bức tranh ra thì có thể là nhiều khi là nó sẽ lệch từ 20 đến 30% cái idea ở trong đầu mình có sẵn. Còn cái bức tranh này cũng vậy, dĩ nhiên thì nó lệch đi một số, ví dụ phần background ở phía đằng sau thì mình cũng lười quá cho nên là mình cũng không phác thảo và cũng như không có scan qua, cho nên là khi mà tô tranh xong thì dĩ nhiên là nó cũng không có cái phần này luôn. Đúng rồi, không biết là các bạn còn nhớ cái kênh phụ của mình không? Thì ở bên kênh này mình cũng sẽ đăng những cái video của mình. Tuy nhiên là gần đây thì mình đang bị bỏ bê một chút, cho nên là nếu như mà bạn nào cũng muốn theo dõi những cái bức tranh của mình mà không có giọng lồng tiếng của mình thì các bạn có thể qua kênh bên này để mà xem ủng hộ mình nha. Kênh bên này thì mình sẽ không đăng lại những cái video mà mình đã vẽ ở bên đây nữa, và nó sẽ là những video mới và nó sẽ là vẽ theo real time, mình sẽ ít cắt ghép hơn. Cho nên là nếu như mà bạn nào thích thể loại này thì các bạn có thể qua kênh bên đó để xem ủng hộ mình nha. Ok. Khi mà các bạn đã có bản scan rồi á, thì chúng ta sẽ đến cái bước gọi là tô màu, đúng không? Cái việc mà mình lựa chọn màu hay là cái việc mà mình lựa chọn giấy nó cũng rất là quan trọng nha. Kiểu đôi khi là mình hay kiểu là chọn màu sai nè, ví dụ như là hôm đó chọn cái màu đó nhưng mà cái màu này thì nó lại bị keo quá, hoặc là cái màu này pha chưa kỹ cho nên là còn cặn còn bọt, hoặc là mình sử dụng sai màu. Ví dụ như là mình đã lỡ chọn một cái màu có thể tách lớp để mình tô, xong rồi mình lại cảm thấy không ưng ý lắm. Hoặc là trong cái tranh hôm nay các bạn có thể nhìn thấy là ở phần bên phải của tranh á thì nó hơi bị mốc, và cũng như là nó tô màu nước không có được mượt lắm á, thì do là mình đã lỡ để thấm
ướt một cái phần tinh dầu vào trong giấy. Cái tinh dầu này, cái tinh dầu thơm các bạn, mà mình lỡ thấm một phần lên trên giấy của mình, giấy tô màu của mình đó, cho nên là nó bị kiểu giống như là gần như là nó mốc và nó không ăn màu vậy các bạn. Gần như là vậy, nhưng mà mình kiểu vẫn cố để mà mình tô cái nhân vật này, tô cho xong cái tranh á. Tại vì mình cảm thấy là nếu như mà bây giờ mình tô lại thì mình sẽ tốn rất là nhiều thời gian, nhưng mà dĩ nhiên thì tô lại thì khi nào mà mình rảnh thì mình có thể sửa lại tổng thể cái tranh này luôn chẳng hạn. Nhưng mà dĩ nhiên thì cái chuyện đó thì rất là hiếm khi nào xảy ra, tại vì mình cũng lười lắm. Rồi đó là cái sai sót khi mà mình lựa chọn giấy. Thì có thể là trên video các bạn sẽ không thấy đâu, tại vì những cái phần nào mà mình tô màu không được đẹp, hoặc những cái phần nào khó khăn, ví dụ như là cái phần giấy móc đó, thì thường là mình sẽ cắt bớt đi ở trên video của mình, thì các bạn sẽ hiếm khi nào thấy. Tiếp theo thì trong cái quá trình mà mình quay và cũng như là mình vừa quay vừa tô màu thì dĩ nhiên là cái sự cố mà mình lỡ tay mình quẹt vào tranh là một cái chuyện rất là thường gặp luôn. Hoặc là mình sẽ lỡ làm đổ màu, kiểu rửa cọ xong mà cái nước cọ nó còn màu nó sẽ dính vào trên cái tranh của mình cũng có. Rồi khi đang vẽ thì tự nhiên có con kiến bò qua, xong rồi các bạn có thể thấy là trên video của mình một số cảnh thì sẽ có lâu lâu có con kiến bò qua, kiểu hơi bị khó chịu luôn á. Mình cũng ghét nữa, nhưng mà không biết sao mà lúc mà mình chỉnh sửa edit thì mình cũng nhiều khi cũng không phải nào để ý để mà cắt hết cái con kiến ra rồi các bạn, kiểu khó chịu thực sự luôn á. Xong rồi đôi khi là khi mà mình vẽ thì mình sẽ bị lú, mình hay kiểu vừa vẽ mà vừa để một cái ly nước uống của mình bên cạnh đó, thì cái việc mà mình chấm nhầm cái nước rửa cọ với lại cái nước uống của mình là chuyện đã từng xảy ra nha. Và mình nghĩ là chắc chắn là các bạn cũng đã từng bị như mình rồi đúng không? Nhất là với dân vẽ màu nước nữa. Tiếp theo một cái điều nữa đó chính là khi mà mình tô màu á, lúc mà mình mới bắt đầu mình tô thì mình sẽ tô rất là chăm chút, rất là tỉ mỉ luôn. Và cái điểm này các bạn có thể thấy ở cái phần gương mặt và phần tóc. Đó là cái phần mà lúc mà mình vừa bắt đầu vẽ, cho nên là mình ngồi mình vẽ và mình tỉa rất là chi tiết cái phần tóc và phần khuôn mặt luôn. Nhưng mà càng về sau khi mình vẽ mình đã hơi nản nản rồi thì mình sẽ bắt đầu mình bỏ. Mình bắt đầu mình vẽ nó đại khái qua loa, cho nên là các bạn có thể thấy là đôi khi là cái tổng thể của nó nhiều khi là mình sẽ tỉa chăm chút vào tóc và phần gương mặt rất là nhiều luôn. Và khi mà các bạn vẽ nhiều chi tiết như vậy á, thì nếu như mà bạn nào siêng á, thì các bạn có thể chia ra một tranh các bạn vẽ 3-4 ngày thậm chí 1 tuần để các bạn có thể giữ vững phong độ và cũng như là tiếp tục tỉa một cái tranh. Tuy nhiên với mình thì mình thường thích là mình sẽ hoàn thành một tranh liên tục luôn, cho nên là mình không có kiểu vẽ phân nửa xong rồi bỏ phân nửa ngày mai vẽ tiếp, cho nên là nhiều khi mình sẽ bị lười tỉa các bạn, vẽ chi tiết cho nhiều vào, xong mà sau đó lúc xong rồi tới lúc tô thì lại lược hết tất cả những cái chi tiết đó đi, là một cái chuyện rất là thường thấy ở mình và cũng như là một số các bạn nhân vẽ khác luôn á. Một cái điều nữa mà các bạn thường hay thấy đó chính là việc mình không hay vẽ background cho tranh, thậm chí là đôi khi mình sẽ cắt xén tranh để mà có thể lược bớt những phần background ở phía sau luôn á. Tại vì khi mà mình đã vẽ xong một cái nhân vật rất là hoàn hảo rồi á thì mình cảm thấy rất là mệt và mình không muốn động tay để mà vẽ thêm nữa. Những cái background của mình nó thường là vẽ rất đơn giản hoặc là sẽ được lược bớt đi, bởi vì về cơ bản thì mình là một cái người vẽ chuyên về các cái nhân vật nhiều hơn, cho nên là mình sẽ không có mạnh về phần background hoặc là phối cảnh. Thế cho nên là sẽ càng ngày càng lười vẽ những cái phần đó đi và lược bớt đi càng nhiều những phần đó thì càng tốt. Bên cạnh đó thì cái thời lượng mà mình quay video cho các bạn thì mình nghĩ là các bạn sẽ chỉ chăm chú xem tới cái phần mà mình tỉa tóc nhân vật thôi và sẽ ít khi nào xem đến hết cái video đến cái phần tỉa background á. Cho nên là với mình thì mình cũng sẽ thường hay là vẽ nhân vật trước và sau đó là vẽ background, và thường đến khúc background á thì mình đã đuối lắm rồi, cho nên là mình cũng sẽ hay bỏ qua các bạn. Mình nghĩ là cái điều này thì nhiều bạn cũng sẽ giống như mình đúng không? Các bạn thấy không, cũng giống như là các bạn thôi, mình cũng có rất là nhiều cái khó khăn khi mình vẽ ra được một cái bức tranh. Dĩ nhiên thì sau đó sẽ còn những cái thứ, ví dụ như là vẽ xong rồi cảm thấy không hài lòng, hoặc vẽ xong rồi thì mới thấy cái lỗi sai, hoặc là vẽ xong rồi thì mới cảm thấy là đáng ra mình không nên như thế này, không nên như thế nọ. Ví dụ như mình thì có lẽ là mình không hài lòng nhất ở bức tranh này chính là phần vai và cũng như là phần môi của cái nhân vật này. Mình cảm thấy phần môi mình tô màu nó hơi bị lệch lạc so với là tổng thể gương mặt á, kiểu trang điểm hơi bị đậm á, make up hơi đậm, nó keo thì như vậy đó, cho nên là mình không hài lòng lắm với tổng thể. Và nếu như mà hỏi mình có vẽ lại không thì mình nghĩ là nếu như mà được thì mình sẽ vẽ lại, nhưng mà thật sự khi mà mình vẽ lại rồi thì mình nghĩ là nó không có được đẹp như là cái phần tóc, cái phần tóc của nó sẽ không được đẹp như bức này. Về cơ bản thì mình thấy là phần tóc này rất là đẹp rồi, cho nên là mình cũng không muốn vẽ lại thêm á các bạn. Thì nói chung là bao biện cho sự lười biếng của bản thân mình thôi. Đó là một số cái trắc trở trong 1001 cái
câu chuyện mà mình vẽ sai, vẽ lỗi và cũng như là tự khóc một mình. Mình nghĩ là nhiều bạn cũng sẽ giống như mình thôi, kiểu vẽ xong một bức tranh rồi lại cảm thấy trời xấu quá trời quá đó, không thể nào chấp nhận được. Nhưng mà không sao, chúng ta sẽ có nhiều thời gian để luyện tập và cũng như là hãy vẽ ra một bức tranh khiến cho các bạn cảm thấy vui và cũng như là các bạn có thể thư giãn sau khi mà các bạn vẽ xong một bức tranh. Dù sao đó cũng là những cái thành quả và nỗ lực của các bạn mà, đúng không? Ok, video của mình thì hôm nay đến đây thôi, mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha. Bye bye.